Vào ngày 16 tháng 5 năm 2024, tại khách sạn Kỳ Hòa, Trung tâm Sao Mai đã tổ chức buổi tọa đàm việc làm không giới hạn. Sự kiện đã thu hút hơn 50 đại biểu đại diện từ Sở Lao động Thương binh và Xã hội, các công ty tuyển dụng, doanh nghiệp, tổ chức Mitra Netra Indonesia, nhóm nghiên cứu về công nghệ hỗ trợ cho người khiếm thị từ Đài Loan, các trung tâm máy ấm hỗ trợ người khiếm thị cùng các phụ huynh và học sinh, sinh viên khiếm thị ở thành phố Hồ Chí Minh. Buổi tọa đàm nhằm mục đích thảo luận về những giải pháp thực tế nhằm thúc đẩy việc làm cho người khiếm thị, từ đó góp phần xây dựng một môi trường làm việc bình đẳng và hòa nhập cho họ. Trung tâm Vì Người Mù Sao Mai nhiều năm qua đã rất nỗ lực để tìm kiếm những cơ hội việc làm cũng như là kết nối với các doanh nghiệp, mong muốn rằng tạo ra một cái môi trường lao động cho những người khiếm thị có tay nghề cao, và đó cũng là cái mục tiêu mà chúng tôi tổ chức tọa đàm buổi sáng ngày hôm nay. Trong năm nay là gần như được coi là năm bắt đầu của dự án để mà tập trung vô vấn đề là làm sao để thúc đẩy cái cơ hội việc làm cho các bạn, đặc biệt là các bạn sau khi mà tốt nghiệp đại học. Chúng tôi rất là mong để được kết hợp với những doanh nghiệp rồi những tổ chức để mà hỗ trợ cho người khiếm thị. Đại diện từ Sở Lao động Thương binh và Xã hội đã khẳng định cam kết của Sở trong việc theo dõi và hỗ trợ các chương trình giải quyết vấn đề việc làm cho người khiếm thị. Sở sẽ hợp tác chặt chẽ với các ban ngành, tổ chức và doanh nghiệp để tạo điều kiện thuận lợi cho người khiếm thị tham gia thị trường lao động. Bạn Nguyễn Thành Vinh chia sẻ về thực trạng tìm kiếm việc làm của người khiếm thị. Thay vì tiếp cận một vấn đề bằng một cái con mắt định kiến, thì chúng ta có thể nhìn vào vấn đề bằng một cái con mắt đầy sự tò mò. Và thay vì bắt đầu một cái cuộc hội thoại bằng một cái câu khẳng định là làm sao mà nó làm được cái này, đúng không? Thì chúng ta có thể bắt đầu một cái cuộc hội thoại bằng câu hỏi: em ơi, em không thấy, vậy thì ở trong công ty có rất là nhiều cái việc mà phải dùng tới máy tính, điện thoại, vậy em có dùng được hay không? Đại diện từ công ty Vinacacao cho biết doanh nghiệp cũng gặp nhiều khó khăn trong việc tuyển dụng và sử dụng lao động khiếm thị. Mình phải mindset cho cái nhân viên của mình, cho cái đội ngũ quản lý của mình, cái cách mà mình tiếp cận với cái người khiếm thị. Có nghĩa là mình phải chấp nhận người khiếm thị trên cái góc độ là họ là một cái lực lượng lao động bình thường. Đại diện từ công ty Adecco Việt Nam đã giới thiệu quy trình tuyển dụng chuyên nghiệp dành cho người khiếm thị. Dưới khía cạnh của nhà tuyển dụng á, thì khi mà nói tới câu chuyện làm việc lâu dài, chúng ta không nói tới câu chuyện từ thiện ở đây, chúng ta nói tới câu chuyện là làm sao mà để tạo được điều kiện nhất định và lâu dài, lâu bền để cho một đối tượng lao động có thể làm việc lâu dài chứ không phải ngắn hạn. Phiên thứ hai của buổi tọa đàm là diễn đàn dành riêng cho các bạn thanh niên, sinh viên và phụ huynh khiếm thị. Thông qua sự trao đổi và chia sẻ kinh nghiệm thực tế, họ nhấn mạnh tầm quan trọng của những kỹ năng như chấp nhận bản thân mình, sống độc lập và xây dựng thương hiệu cá nhân. Đây cũng là yếu tố quan trọng giúp người khiếm thị mở rộng cơ hội việc làm và hòa nhập tốt vào cộng đồng. Hy vọng rằng những chia sẻ và thảo luận tại buổi tọa đàm sẽ góp phần tạo dựng một môi trường lao động bình đẳng và hòa nhập cho người khiếm thị, giúp họ có cơ hội phát huy tiềm năng và đóng góp cho xã hội.